Nếu các bạn sử dụng cách này đúng và hợp lý thì cái tài khoản các bạn có thể đánh được x2, x3 và các bạn đánh có thể rất là dễ dàng. Chào mừng mọi người quay trở lại kênh Em-Forex, mình là Minh. Trong video này mình dự định là mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái phương pháp giúp cho mọi người trade đối với những cái tài khoản nhỏ cỡ khoảng 100 đô đến 200 đô. Và cái phương pháp này mình vẫn đang sử dụng và đang hướng dẫn cho những cái bạn mà có tài khoản nhỏ ở trong những cái group của mình. Và cái kết quả thực sự mình thấy cũng khá là ok. Và mình có đọc và cũng có nhận được những cái tin nhắn của mọi người hàng ngày để thấy cái kết quả cũng như cái tiến độ của mọi người hàng ngày nó đang tốt dần lên. Và mình cũng muốn chia sẻ qua mọi người những cái tin nhắn mình đã nhận được như mọi người thấy ở trên màn hình. Bạn này thì cũng mới đánh thì cái lợi nhuận bạn đạt được ở tuần vừa rồi lên được 92,3%. 10 U lên được 130 U thì bạn này là áp dụng những cái chiến thuật mà đánh vàng, scalp vàng như là đánh dài hạn vàng của mình. Và tiếp nữa là bạn này được 35% một tuần này. Và cũng áp dụng những cái phương pháp của mình. Đó. Trước đó nữa là rất nhiều người như mọi người thấy trên màn hình, kể cả các bạn đánh ở sàn khác, mình cũng thấy rất là happy bởi vì kiến thức của mình đã giúp để cho mọi người kiếm được lợi nhuận không phải chỉ ở thị trường Forex mà có thể đánh ở bên coin hoặc bên chứng khoán. Tất cả mọi người đều đã có được cái lợi nhuận nó rất là khả quan. Và cũng rất là vui khi mình chia sẻ cũng như kiến thức của mình đã giúp cho mọi người có thêm được cái khả năng về bờ đối với những cái bạn mà đang khá là xa bờ như cái bạn ở đây. Đó. Cảm ơn mọi người đã luôn dành thời gian và đã theo dõi của mình. Thêm vào đấy nữa là mình có nhận được một vài cái phản hồi mọi người là cái nhóm Telegram của mình thì mọi người đang khá là khó để mọi người follow. Thì hiện tại mình đang có thêm một cái nhóm ở trên Facebook nữa thì tên là Học viện Forex. Thì cái dự định của mình là không phải cái này chỉ là của riêng của Em-Forex thôi, mà nó sẽ là một cái nơi để cho toàn bộ trader ở Việt Nam có thể gia nhập vào đây, giao lưu, trao đổi kiến thức cũng như cập nhật toàn bộ những cái tình hình về thị trường hàng ngày. Và tất cả những cái thông tin về gia nhập cái nhóm này thì hầu hết đều là tất cả đều là miễn phí và mình đều có đặt ở dưới cái link khi mà mọi người có thể tham gia vào. Ở dưới mỗi cái link YouTube của mình thì mọi người đều có thể xem, mọi người bấm vào thì nó đều có hiện lên được. Đó là đây. Nhóm Học viện Forex thì cùng với đó là nó sẽ đi song hành cùng với cái nhóm Telegram của mình. Đây là cái nhóm Telegram, cái nhóm private của mình và cái tốc độ tăng trưởng của mình thấy khá là nhanh. Nếu các bạn thể xem lại những cái video trước thì đâu đây mới chỉ có khoảng 300 đến 400 thành viên. Nhưng sau đấy thì đến thời điểm hiện tại nó lên đến gần 1.000 thành viên. Thì đây sẽ là cái địa điểm mà mình sẽ chia sẻ toàn bộ kiến thức cũng như là cái kinh nghiệm của mình cho tất cả những cái trader mới. Cũng như là chúng ta sẽ không phải học hỏi từ mình nữa mà sẽ học hỏi từ những cái bạn bè anh em khác nhau, những cái trader khác nhau. Và đấy nó sẽ là cách học nhanh nhất và ổn định nhất. Thì mình cũng nhắc lại một lần nữa cái cách để mọi người có thể tham gia cái nhóm này cùng Em-Forex. Đó là mọi người xem ở dưới từng cái video và mọi người sẽ bấm vào cái phần mà form đăng ký hỗ trợ trader mới. Đó. Thì chúng ta có những cái bước ở đây mà mọi người hoàn thiện theo những cái bước ở đây giúp mình là được. Đó. Thì tất cả những cái gì mình làm là mình đều muốn các cái bạn trader mới cũng như những cái trader lâu năm ở trên thị trường có kinh nghiệm và có một cái nơi để mọi người có thể giao lưu và học tập với nhau một cách thực sự và không bị thu hút hoặc là không bị ảnh hưởng bởi tất cả những cái khác, ví dụ như là về những cái lời quảng cáo nó mang tính nó khá là câu kéo thì ở đây mình sẽ không có những cái đấy. Và mình vẫn đặt cao cái việc mà chúng ta sẽ chia sẻ kiến thức và cũng chia sẻ kinh nghiệm với nhau nhiều hơn. Đó. Và rất cảm ơn mọi người đã tin tưởng và ủng hộ Em-Forex trong thời gian qua. Và chúng ta sẽ bắt đầu vào cái nội dung của video của chúng ta ngày hôm nay. Để bắt đầu thì mình xin nhắc lại mọi người là cái chiến lược hôm nay mà mình muốn chia sẻ mọi người nó hướng đến đối với những cái bạn trader mới và những cái bạn trader có tài khoản nhỏ. Đâu đấy khoảng 100 đô đến 200 đô. Nếu các bạn sử dụng cách này đúng và hợp lý thì cái tài khoản các bạn có thể đánh được x2, x3 và các bạn đánh có thể rất là dễ dàng và không gặp bất cứ cái trở ngại gì trên thị trường này. Tuy nhiên, nếu bạn là những cái trader lâu năm ở trên thị trường này rồi và các bạn có số tiền lớn hơn với cái tài khoản nó lớn hơn thì tất nhiên các bạn vẫn có thể áp dụng được cái phương pháp này của mình và các bạn sẽ hoàn thiện nó một cách nó chỉn chu hơn, một cách nó hoàn chỉnh hơn, đúng không ạ? Và một vài cái thông số giúp chúng ta thiết lập cái giao dịch này nó sẽ là như sau. Mình sẽ có cái chỉ báo này, cái hệ thống giao dịch này mình nghĩ là nên áp dụng cho những cái khung từ khoảng 1 giờ trở lên, tức là 1 giờ, 4 giờ và 1D. Đó. Và cái lưu ý thứ hai nữa mình sẽ trả lời cho mọi người câu hỏi là liệu nó có thể áp dụng cho những cái cặp tiền tệ nào thì có thể áp dụng được cho hầu hết các cái cặp.
Và thứ ba nữa là mọi người cần phải sử dụng 3 cái chỉ báo như chúng ta cần. Và chúng ta thấy ở đây là MACD, Stochastic Chartic và Ichimoku Kumo. Đó. Và cái phiên giao dịch chúng ta để sử dụng ở phiên London hoặc phiên Mỹ. Tuy nhiên nếu mọi người thấy những cái tín hiệu tốt ở những cái phiên là phiên Á hoặc phiên Úc chẳng hạn, thì mọi người vẫn có thể gia nhập cái lệnh này và mọi người vẫn có thể vào lệnh. Thì mình chỉ nghĩ là cái entry chúng ta vào lệnh ở đó nó vẫn khá là ok. Chỉ có khối lượng chúng ta vào lệnh thì chúng ta có thể vào bằng 2/3 hoặc chúng ta vào bằng 1/2 so với khối lượng chúng ta vào lệnh ở phiên London hoặc là phiên Mỹ thôi. Mình nghĩ thế là ok. Vậy là chúng ta đã xong cái phần chúng ta hiểu cơ bản về cái hệ thống giao dịch này với những cái thiết lập như thế nào. Và mình sẽ chỉ cho mọi người và chia sẻ mọi người kinh nghiệm của mình khi mà mình sẽ mở những cái vị thế mua khi nào và mình sẽ mở những cái vị thế bán khi nào. Chúng ta sẽ mở cái vị thế mua của chúng ta, tức là những cái lệnh mua của chúng ta khi mà MACD lớn hơn 0, giá ở trên cái đường mây Kumo màu xanh và cái stop cắt lên từ dưới cái đường 20 đó. Và sau khi chúng ta có một setup hoàn hảo để chúng ta vào lệnh thì chúng ta sẽ đặt một cái điểm stop loss của chúng ta ở dưới cái đáy cũ khoảng 3 đến 5 pip. Và cái mục tiêu lợi nhuận của chúng ta mình sẽ theo đuổi cái mục tiêu lợi nhuận là 11 hoặc là 12 đó. Tức là cái điểm entry của mọi người ở đây và stop loss của mọi người ở đây. Stop loss mọi người khoảng là 10 pip thì cái take profit của mọi người sẽ là 10 hoặc là 20 pip. Ví dụ như vậy. Nếu stop loss của mọi người là 50 pip thì cái take profit của mọi người sẽ là 50 hoặc là 100 pip. Đó. Thì đấy là cách chúng ta đặt stop loss và chúng ta đặt take profit đối với cái lệnh này. Và ngược lại, chúng ta sẽ có một cái ví dụ nho nhỏ chúng ta ở đây là cái ví dụ mình đã chuẩn bị sẵn cho mọi người là giá ở trên cái đường mây Kumo màu xanh, đúng không ạ? MACD ở trên đường 0, stop cắt lên. Đó, MACD trên đường 0, stop bắt đầu cắt lên, giá trên đường mây màu xanh. Thì mọi người có khả năng mọi người thấy được là những cái lệnh này, cái khả năng mọi người ăn được khoảng vài trăm pip là chuyện bình thường, bởi vì chúng ta đánh ở những cái khung dài. Và đây sẽ là một cách đánh rất là an toàn và bớt mạo hiểm đi rất là nhiều cho với những cái bạn có tài khoản nhỏ và những cái bạn mới tham gia vào thị trường. Các bạn sẽ không bị cuốn vào cái vòng xoáy là overtrade, tức là giao dịch quá là nhiều trong một ngày và cái hiệu quả nó không cao. Thứ hai nữa là những cái lệnh các bạn vào nó sẽ đủ sức để nó gồng để kéo toàn bộ cái tài khoản các bạn lên với cái mức lợi nhuận nó tương đối là nó cao và tương đối là ổn định so với việc các bạn đánh scalp nhỏ nhỏ từng lệnh một hàng ngày. Và thứ ba nữa là gì? Đây là cái hệ thống mình đang dùng và đã sử dụng rồi và đến thời điểm hiện tại nó vẫn đang có hiệu quả rồi. Thế nên là các bạn có thể tham khảo và các bạn có thể áp dụng sử dụng vào. Hoặc nếu các bạn tốt hơn, các bạn thì tinh chỉnh cho nó tốt hơn thì mình rất là hoan nghênh cái điều đó, đúng không ạ? Và ngược lại với cái vị thế vị thế mua, chúng ta sẽ có vị thế bán khi nào? Chúng ta sẽ mở cái vị thế bán khi mà MACD ở dưới 0, giá ở dưới cái mây Kumo màu đỏ và stop cắt từ trên xuống, từ cái đường 80 cắt xuống, đó, đúng không ạ? Và ngược lại chúng ta dừng ở trên cái đỉnh cũ khoảng 3 đến 5 pip và cái mục tiêu lợi nhuận chúng ta vẫn theo đuổi là 11 hoặc là 12. Đây là mục tiêu lợi nhuận khá là an toàn và khá là dễ đạt được đối với cái hệ thống giao dịch này. Và trên hình như mọi người thấy đây là cái ví dụ mình đã làm cho mọi người và mình đã chuẩn bị cho mọi người thấy được là gì, đó là giá ở dưới mây Kumo màu đỏ, MACD dưới đường 0 và stop nó cắt từ trên đường 80 nó cắt xuống, đó, đúng không ạ? Thì chúng ta có khả năng chúng ta ăn được một số lệnh ở đây, đó. Vậy thì mọi người sẽ có câu hỏi tiếp theo, đó là gì? Vậy cái lý do do đâu là cái hệ thống giao dịch này nó có thể hoạt động được? Thì mình có thể điểm qua cho mọi người một vài ý tưởng chính, đó là gì? Là thứ nhất, chúng ta có cái giá nằm ở trên cái đám mây Kumo màu xanh thì tức là giá nó đang ủng hộ cho cái hệ thống giao dịch, cho cái xu hướng lên của đường giá. Thứ hai, chúng ta sử dụng là MACD nằm trên đường 0, nó sẽ ủng hộ cho một xu hướng đi lên trong tương lai. Và thứ ba là để lọc nhiễu và để chúng ta confirm lại cả hai cái hệ thống, cả hai cái chỉ báo trên. Chúng ta có sử dụng stock để chúng ta lọc bớt cái tín hiệu nhiễu và chúng ta sẽ confirm lại cả hai cái tín hiệu trên. Đó. Và đây là cái nguyên lý và đây là cái lý do tại sao hệ thống giao dịch của mình vẫn hoạt động được đến thời điểm hiện tại, bởi vì nó kết hợp cả ba cái chỉ báo và nó kết hợp cả toàn bộ những cái tinh hoa của tất cả những cái chỉ báo này. Ví dụ như là stock này, cái tinh hoa của Ichimoku là đám mây Kumo này, cái tinh hoa của MACD là đường MACD đó. Thì tất cả những cái này nó gom vào, nó tạo nên được một hệ thống giao dịch hoàn chỉnh. Và mình nghĩ là đến thời điểm hiện tại cũng như là sau này thì cái hệ thống giao dịch nó sẽ vẫn chạy được và nó sẽ vẫn đảm bảo mang lại được cái lợi nhuận cho các bạn nếu các bạn sử dụng đúng và tuân theo những cái gì chúng ta bàn với nhau. Và chúng ta sẽ cùng vào cái phần thực chiến để chúng ta biết được là cái hệ thống giao dịch này setup ở thực tế nó như thế nào và nó sẽ hoạt động như thế nào khi mà giá nó chạy trên biểu đồ, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ cùng bước vào cái phần thực chiến ở trên biểu đồ, chúng ta setup những cái hệ thống giao dịch này như thế nào và chúng ta sẽ biết được là nó sẽ chạy như thế nào. Và đầu tiên mình sẽ nhắc lại cái setup cho mọi người sẽ cần 3 cái đường
ba cái chỉ báo này là MACD, Stop và Ichimoku. Thì mình sẽ sử dụng tradingview.com để phân tích và sử dụng mô tả cái ví dụ này cho mọi người cũng như là thực chiến cho mọi người. Thì mọi người có thể gõ vào là MACD. Đó, mọi người chọn cái đầu tiên, đúng không ạ? Tiếp theo mọi người sẽ chọn Ichimoku thì nó sẽ ra cái chỉ báo đầu tiên cho mọi người. Và chúng ta sẽ chọn thêm cái Stop thì nó sẽ chọn là Stop chart tick này là sẽ ra được ba cái chỉ báo cho mọi người. Và chúng ta sẽ vào cái phần thiết lập cái setting của từng cái chỉ báo. Thì đối với Ichimoku thì mọi người thể dùng cái thiết lập mặc định của nó là 12, 9, 26 và 52. Còn MACD thì chúng ta cần phải thay đổi một chút. Đó là chúng ta sẽ sử dụng cái thiết lập là 12, 26 và 2. Đó. Và đối với Stop thì chúng ta sẽ cũng thay đổi một chút. Chúng ta sẽ sử dụng là 533, 533. Tất cả những cái thông tin và những cái chỉ báo này mình đều đã ghi ở ngoài đây cho mọi người. Và sau khi thiết lập xong thì chúng ta sẽ có được cái đồ thị như ở trên hình mà mọi người đã xem. Thì cái phần trên này là phần đường giá và hiển thị cái mây Ichimoku. Ở dưới thì sẽ có là Stock và MACD. MACD ở trên và Stock ở dưới. Và như chúng ta có thể thấy là khi mà MACD nó ở trên cái đường không này và Stock nó bắt đầu nó cắt dần lên cái đường này thì chúng ta có thể mở một cái lệnh, chúng ta có thể cân đối để chúng ta mua vào được cái lệnh này. Và chúng ta sẽ thử xem khi mà giá nó quay lại thời điểm này chúng ta sẽ thấy một cái điều gì là giá vẫn đang ở trên cái đường mây Kumo màu xanh, MACD nó vẫn đang ở trên cái đường không, Stock bắt đầu nó cắt dần lên thì chúng ta có thể chúng ta mở một cái lệnh để chúng ta mua vào ở cái thời điểm này. Mình sẽ ký hiệu cho mọi người bằng một cái màu và bằng một cái đường nét đứt. Chúng sẽ mua vào đâu đó quanh đây, ở đây. Đó. Và sau khi chúng ta mua vào ở đây thì nó sẽ đợi giá nó chạy tiếp xem nó sẽ diễn ra như thế nào. Đó. Bởi vì giá ở toàn bộ ở trên đám mây Kumo này nên mình vẫn quyết định mình sẽ gồng được cái điểm này và MACD nó chưa có dấu hiệu nó cắt xuống. Đó. Thì mình vẫn có thể mình sẽ gồng tiếp được cái điểm này bởi vì mây Kumo và toàn bộ những cái chỉ báo này đều vẫn đang ủng hộ trong một xu hướng lên. Đó. Thì chúng ta vẫn có thể chúng ta sẽ tiếp tục chúng ta gồng được cái lệnh này. Đó, đúng không ạ? Chúng ta có thể quay lại đến sang một cái thời điểm khác ở thời điểm nó xa hơn để chúng ta nhìn thấy được là giá nó đi như thế nào, đúng không ạ? GU hoặc chúng ta có thể sang bất cứ một cặp nào khác để mình có thể test cho mọi người, hoặc là Uzi chẳng hạn. Những cái chart này của mình đang sử dụng và mình đang vẽ rồi nên có thể nó sẽ hơi rối cho mọi người một chút. Thử sang EU đi vậy. EU thì ở cái đoạn này mọi người có thể thấy là MACD lớn hơn không này, mây ở trên giá ở trên đường mây Kumo màu xanh. Nhưng Stock ở đây chúng ta chưa tìm được cái điểm nào Stock nó cắt ở dưới cái đường đó lên nên chúng ta chưa thể cân nhắc chúng ta vào lệnh được cái điểm này. Và chúng ta có thể là vào lệnh ở đây khi mà Stock nó bắt đầu nó cắt dần lên này. Stock bắt đầu cắt dần lên, chúng ta có thể cân nhắc để chúng ta vào lệnh được ở đây. Đó, đâu đấy ở quanh đây. Và giá nó sẽ tiếp tục nó chạy. Đó. Thì như mọi người đã thấy là giá nó vẫn tiếp tục nó đi lên thì chúng ta vẫn có thể chúng ta ăn được thêm một cái đoạn này. Nhưng ở đây mọi người thấy một cái vấn đề như ở trong trường hợp trước là của EU và của GU. Nếu mà chúng ta mua ngay lập tức sau khi mà giá nó đã vượt lên trên thì gần như là giá, cái khả năng chúng ta sẽ bị nó quét stop loss của chúng ta nó khá là gần và nó sẽ tương đối là dễ xảy ra. Thế nên là cái hệ thống giao dịch của mình nó sẽ sau một cái thời gian giao dịch mình đã có một cái điều chỉnh nữa và mình đã có một cân nhắc của mình khi mà mình đánh đối với cặp mà EU hoặc GU như thế này. Đó là gì? Đó là khi mà mình vào lệnh thì mình sẽ chia cái entry của mình ra thành hai lệnh, thay vì mình chỉ vào một cái lệnh đầu tiên như là cái hệ thống giao dịch ban đầu, tức là hệ thống giao dịch phiên bản đầu tiên của mình. Thì sau đó mình đã chia sẻ và mình đã sử dụng dần và mình sẽ chia cái entry của mình ra thành hai cái mốc, thay vì mình sẽ vào cái điểm đầu tiên của mình ở đây. Thì cái điểm lần thứ hai của mình sẽ vào khi nào? Khi mà nó sẽ tụt xuống khỏi cái điểm đầu tiên, nó khoảng đâu đấy nó khoảng 10 đến khoảng 15 pip gì đó thì mình sẽ mua thêm và mình sẽ cố gắng mình sẽ mua thêm vào cái điểm thứ hai. Đó, thì mình sẽ luôn duy trì là hai cái điểm entry của mình. Và đây là cái mẹo của mình giao dịch để mình hoàn thiện cái hệ thống của mình hơn. Thì mọi người có thể lưu ý và mọi người có thể sử dụng cái hệ thống giao dịch này. Còn đấy là cho những cái trader mới, các bạn có thể sử dụng một cách đó, một cách đơn giản và dễ dàng nhất. Còn đối với những cái trader mà lâu năm và kỳ cựu thì
thay vì chúng ta có thể sử dụng cái cách đơn giản đó, chúng ta có thể vào những khung thời gian nhỏ hơn để chúng ta tìm ra được những cái entry nó tốt hơn và nó bắt đầu nó sẽ khá hơn rất là nhiều. Đó, đúng không ạ? Thì như ở đây chúng ta vào những khung nhỏ hơn thì ở đây chúng ta thấy một điểm là stock bắt đầu nó cắt dần lên và giá nó đang bắt đầu nó có xu hướng nó tạo ra được một cái nến nó đảo chiều, thì mình sẽ tiếp tục mình sẽ gồng cái lệnh này của mình. Đó. Thì mình chỉ muốn nói cho mọi người một điều, đó là gì? Bất cứ cái hệ thống giao dịch nào nó sẽ có khả năng nó cũng sẽ bị fail. Nhưng cái cách chúng ta làm và cách chúng ta sẽ trao đổi với nhau đó là gì? Chúng ta sẽ làm cho cái hệ thống đấy càng ngày nó càng hoàn chỉnh hơn và càng ngày nó sẽ càng tốt hơn. Thì đó, trên đây là một cái mẹo của mình là nếu mà chúng ta vào lệnh thì chúng ta sẽ chia ra, chúng ta sẽ vào hai cái entry. Cái entry đầu tiên là chúng ta vào khi mà cái giá nó đóng cửa. Và cái entry thứ hai nó sẽ cách cái entry đầu cỡ đâu đó khoảng 10 đến khoảng 15 pip đối với từng cặp, thì chúng ta sẽ điều chỉnh cái entry đó cho hai cái lệnh đó. Và khi mà chúng ta khớp được hai lệnh đó thì cái mức độ lợi nhuận chúng ta sẽ tăng hơn rất là nhiều, cũng như là cái rủi ro của chúng ta sẽ giảm thiểu đi tương đối là nhiều. Đó. Ví dụ như ở đây chúng ta có thể thấy là giá nó đang bắt đầu nó cắt xuống và giá nó nằm dưới cái đường MACD và giá bắt đầu nằm dưới cái mây Ichi màu đỏ này, nhưng chúng ta chưa thấy có điểm nào giao cắt nó thực sự nó mạnh cả. Và cho đến khi ở đây nó bắt đầu nó xuất hiện này, stock nó bắt đầu cắt dần xuống, giá nó chạm đám mây Kumo ở đây nhưng nó không thể nào nó phá xuyên qua khỏi đám mây Kumo ở đây, thì chúng ta sẽ mở cái lệnh chúng ta sell ở đây. Và sau đấy chúng ta sẽ lại một lần nữa chúng ta đặt một cái entry thứ hai cách cái entry thứ nhất là khoảng từ 10 đến 15 pip để chúng ta sẽ tối ưu hóa cái lợi nhuận và chúng ta sẽ bắt được thêm một cái lần nữa dâu khi mà giá nó giật dâu lên xong nó mới tụt xuống, đúng không ạ? Và chúng ta cứ để giá nó chạy và chúng ta sẽ thấy được kết quả của chúng ta. Đó, đi xuống, đó, càng ngày càng đi xuống, đúng không ạ? Và mình nghĩ là chỉ nguyên cái đoạn này mọi người ăn được đâu đấy cho trung bình hai đoạn đi, đấy nó khoảng 200 pip rồi. Mình nghĩ là đây không phải con số nó nhỏ đâu ạ. Đó. Đoạn này thế chúng ta nhìn vào chúng ta thấy được luôn là giá ở trên mây Kumo xanh này, MACD trên đường không và stock bắt đầu nó cắt dần lên, thì chúng ta có thể mua được đường ở đây và chúng ta đặt một điểm entry nữa chúng ta ở đây. Thì như chúng ta thấy là ở trong cái trường hợp này thì giá nó không khớp vào được cái entry thứ hai chúng ta và giá nó chạm cái entry thứ nhất và nó bắt đầu nó đi lên luôn. Đó. Và chúng ta sẽ cứ tiếp tục chúng ta gồng trong khi MACD nó vẫn ở trên đường không, thì và cái mây giá nó vẫn trên mây thì chúng ta vẫn tiếp tục chúng ta gồng được. Và nếu đâu đấy chúng ta có thể stop loss, chúng ta take profit cái lệnh này của chúng ta ở đây. Đó, hoặc chúng ta take profit khi mà giá bắt đầu dấu hiệu đảo chiều này. Thì chúng ta để thấy được là cái phần này chúng ta mua được nó phải đâu đấy khoảng 140 pip đến khoảng 120 pip thì mình nghĩ khá là ok. Đó. Thì toàn bộ những cái hệ thống giao dịch này nó đều là đang sử dụng được và đang có hiệu quả. Và mình muốn demo, mình muốn xem cho mọi người nhiều hơn nữa, nhưng do cái thời gian đấy nó cũng có hạn thì mình không thể show cho mọi người được nhiều hơn. Thì mình chỉ muốn nhắc lại mọi người một điều là mình đã giới thiệu cho mọi người cái hệ thống giao dịch của mình phiên bản 1 nó đã có những cái lỗi như thế nào, và trong cái quá trình mình đã sửa cái phiên bản 1 để nó sửa thành một cái phiên bản 2 nó nâng cấp lên tốt như thế nào, nhiều hơn so với phiên bản 1 như thế nào. Đó. Thì mọi người có thể xem toàn bộ video này để thấy được là cái phiên bản 2 nó có cái mức độ chính xác hơn rất là nhiều so với phiên bản 1. Đó. Thì đây là cách chúng ta sẽ cùng học tập và cùng chia sẻ. Nếu cái hệ thống giao dịch nó chưa hoàn chỉnh thì mình sẽ tiếp nhận những cái góp ý và những cái comment các bạn, và mình sẽ cập nhật trong những cái phiên bản sau, trong những cái video sau, để cái hệ thống giao dịch của mình nó sẽ trở nên là thành những cái phiên bản cao hơn, tốt hơn, chính xác hơn và đem lại cái lợi nhuận nhiều hơn so với cái phiên bản trước mà mình đã sử dụng. Đó. Thì đây là tất cả những cái gì mong muốn của mình dành cho mọi người, và mình muốn cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Và nên nhớ có thể áp dụng cái hệ thống giao dịch này, có sai chúng ta sẽ sửa, và sau khi sửa chúng ta chắc chắn chúng ta sẽ có một hệ thống giao dịch tốt hơn rất là nhiều dành cho những cái tài khoản vốn từ 100 đô đến 200 đô, đúng không ạ? Chúc mọi người thành công và chúc mọi người may mắn khi sử dụng hệ thống giao dịch của mình. Cảm ơn mọi người.